Bạn làm việc full time, thời gian ít ỏi nhưng vẫn muốn đầu tư Forex để tăng thu nhập. Đừng lo, video này sẽ chia sẻ bí quyết giao dịch Forex trên sàn IC Market hiệu quả dành riêng cho người bận rộn. Không cần ngồi máy tính cả ngày, không cần căng thẳng theo dõi từng cây nến. Chúng ta hãy cùng khám phá ngay nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên chúng ta cùng đi trả lời câu hỏi là IC Market có phù hợp với người bận rộn hay không? Thì IC Market nó là một trong những cái sàn top đầu thế giới về khớp lệnh nhanh cũng như là phí thấp, rất phù hợp cho những ai không có nhiều thời gian. Trên sàn IC Market này thì bạn có thể sử dụng các cái nền tảng giao dịch như là MetaTrader 4, MetaTrader 5 ở trên điện thoại. Hoặc với điện thoại các bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng cái ứng dụng CTrader. Và với những cái ứng dụng như thế này thì các bạn có thể đặt lệnh chỉ trong một vài giây hoặc là rất dễ để có thể quan sát được thị trường ở mọi lúc mọi nơi. Các bạn có thể tranh thủ một lúc rảnh để các bạn theo dõi thị trường cũng được. Split của sàn siêu thấp giúp bạn không phải canh giờ đẹp mới dám vào lệnh. Sàn cung cấp tài khoản raw split siêu nhanh, rất tối ưu cho chiến lược ngắn hạn hoặc là trung hạn. IC Market cũng hỗ trợ tốt cho giao dịch tự động, cực kỳ tiện lợi cho người bận rộn. Và nó cũng có hỗ trợ copy trading. Đấy, thì nếu như bạn muốn kiếm tiền trên cái lĩnh vực Forex này nhưng mà không có nhiều kinh nghiệm cũng như là không có nhiều thời gian thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng copy trading. Các bạn tận dụng những kinh nghiệm của các cái trader khác để có thể kiếm tiền trên thị trường tài chính này. Và cũng rất là hay, trên sàn IC Market này thì bạn hoàn toàn có thể tận dụng các cái công cụ hỗ trợ trong cái quá trình giao dịch của mình để có thể tiết kiệm thời gian. Bạn có thể sử dụng các cái cảnh báo giá để khi giá nó đến những cái vùng bạn cần rồi thì bạn mới quay lại thị trường để xem là có nên vào lệnh hay là không, hoặc là có nên chốt các lệnh đang giao dịch. Bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng auto trading hoặc là copy trade khi mà sàn IC Market có kết nối với MyFXBook hoặc là Zulu Trade. Ngoài ra thì các bạn cũng hoàn toàn có thể cài đặt copy trade này trên nền tảng MetaTrader 4 hoặc là CTrader. Bạn cũng có thể tận dụng VPS miễn phí của sàn. Nếu như bạn nào chưa biết thì VPS nó là một cái máy chủ riêng ảo cho phép bạn có mặt trên thị trường 24/7. Và đương nhiên, bình thường chúng ta đã ít thời gian rồi thì cái 24/7 này chúng ta sẽ dùng làm gì ạ? Và các bạn có thể sử dụng các cái con robot giao dịch để cài đặt trên cái VPS này và nó sẽ giúp bạn có mặt trên thị trường thay cho các bạn. Thỉnh thoảng các bạn vào thị trường để kiểm tra lại các cái thông tin là được rồi. Những cái thông tin trên ấy thì nó là cái lý do để chúng ta lựa chọn sàn giao dịch IC Market là nơi để chúng ta có thể giao dịch khi mà chúng ta bận rộn thôi. Thế còn cái chiến lược giao dịch nó mới là cái quan trọng nhất mà chúng ta cần phải quan tâm. Và chúng ta phải chọn đến một cái chiến lược nó phù hợp với cái cá tính của chúng ta cũng như là cái thời gian mà chúng ta có thể dành cho cái thị trường này. Và với những người bận rộn thì bạn không nên chạy theo những cái chiến lược quá là phức tạp. Hãy chọn những cái chiến lược dễ áp dụng và không cần canh giá suốt ngày. Có nhiều những cái chiến lược khác nhau để có thể giao dịch một cái sản phẩm Forex. Tuy nhiên chúng ta có thể đưa nó vào một trong ba cái nhóm chính. Thứ nhất đó là giao dịch thuận xu hướng, thứ hai đó là giao dịch đảo chiều, hay tôi còn gọi là giao dịch chặn đầu đấy. Và thứ ba đó là giao dịch breakout. Thì đối với những người bận rộn, cách an toàn nhất đó là chúng ta hãy giao dịch thuận theo xu hướng. Và trong trường hợp chúng ta giao dịch thuận theo xu hướng thì chúng ta hãy chọn những cái khung thời gian nó lớn một chút. Có thể là từ H4 trở lên, H4 này, D1, VK1 hoặc là MN. H4 tức là cứ sau 4 giờ thì nó hình thành xong một cây nến ấy ạ. Thế thì khi mà chúng ta giao dịch ở những cái khung thời gian lớn thì cái biến động của thị trường nó cũng sẽ lớn hơn. Tuy nhiên để hình thành xong một cái trạng thái giá thì nó cần nhiều thời gian. Do vậy khi mà chúng ta bận rộn, lâu lâu chúng ta mới quay trở lại thị trường thì khi đó thị trường nó vẫn nằm trong một cái chu kỳ ở cái phạm vi mà chúng ta đã tính toán mà thôi. Ví dụ ở đây này, chẳng hạn nhé, tôi đang để ở cái khung H1 đi. Thế thì các bạn thấy này, hai cái đường này ấy, thì nó là cái đường phân tách thời gian. Mở đầu một ngày thì nó là cái nến đầu tiên ở cái vị trí đường này. Kết thúc một ngày nữa thì nó là cái nến ở cuối cùng ở trong cái khoảng này. Đó. Thế thì ở đây các bạn thấy này, sau mấy ngày nó mới hình thành được một cái đoạn như thế này. Một cái thị trường đi lên trong một cái phạm vi nhỏ thôi, chứ chưa nói là một cái phạm vi lớn trước đó. Ở đó thế thì khi mà chúng ta có những cái tính toán phân tích thị trường ở những cái khung thời gian lớn thì chúng ta có thể nhận định thị trường ở trong một cái khoảng thời gian có thể là trong ngày hoặc là một vài ngày hoặc thậm chí là một vài tuần. Ở trong trường hợp mà tôi giới thiệu ở đây thì sau một vài ngày nó mới hình thành xong một cái đoạn như này. Đấy, chính vì là sau một vài ngày nó mới hình thành xong một cái đoạn như thế này, một cái trạng thái thị trường như thế này,
Cho nên là chúng ta hoàn toàn có đủ thời gian để chúng ta đưa ra những cái phương án xử lý với những cái lệnh giao dịch của chúng ta. Và khi mà chúng ta giao dịch thuận theo xu hướng thì cái độ an toàn nó cũng sẽ cao hơn. Ở trong trường hợp các bạn giao dịch đảo chiều hay còn gọi là giao dịch chặn đầu ấy, thì lấy ví dụ như này, các bạn thấy rằng trước đó nó đang có một cái xu hướng giảm chẳng hạn. Các bạn muốn chờ đợi để tìm kiếm một cái điểm vào lệnh ở nơi đó là cái nơi mà kết thúc của cái xu hướng giảm này. Đấy, các bạn thực hiện một cái lệnh buy. Thế thì rất là khó cũng như là rất là mất thời gian để các bạn có thể chờ đợi ra một cái vị trí đảo chiều như thế này. Đấy, thế thì chúng ta sẽ rất là khó khăn để có thể giao dịch được theo cái phương pháp đảo chiều hay là giao dịch chặn đầu. Bởi vì khi mà giao dịch theo cái trường phái đó, chúng ta sẽ cần phải nhiều thời gian để quan sát thị trường. Đấy, chúng ta sẽ chờ đợi khi thị trường nó đã hình thành ra cái xu hướng rồi, bắt đầu chúng ta mới tiến hành các cái lệnh giao dịch. Thế còn trong trường hợp các bạn giao dịch breakout ấy, thì các bạn sẽ quan sát giá trong một cái phạm vi dao động của nó. Thông thường ấy, thì chúng ta sẽ tìm đến những cái trường hợp là giá nó hoạt động trong cái vùng sideways. Chúng ta chờ đợi giá nó breakout khỏi cái vùng sideways đó thì chúng ta sẽ giao dịch đuổi theo. Nhưng cái việc chờ đợi để có thể giao dịch đuổi theo như thế thì nó cũng khá là mất thời gian. Đấy, thì chúng ta không biết là khi nào nó phá cái vị trí này để nó đi xuống, hoặc là những cái trường hợp như thế này. Đây, một cái ô ở phía dưới đây. Đấy, nó phá cái vị trí này để nó đi lên. Đúng không ạ? Thế thì chưa biết khi nào là nó sẽ phá cái vùng giá như thế này để nó đi lên hoặc là đi xuống. Nếu như chúng ta đặt những cái lệnh sell stop hoặc là buy stop, tức là chờ sẵn khi mà giá nó bứt phá về một hướng ấy, thì nó cũng sẽ có những cái rủi ro nhất định ở cái chỗ đó là giá nó có thể fake out. Đấy, tức là nó phá lên một chút sau đó nó lại giật xuống. Những cái tình huống như thế thì cái độ an toàn nó sẽ không thể bằng được so với việc là chúng ta giao dịch thuận theo xu hướng. Một cái giải pháp giao dịch nữa khi chúng ta là những người bận rộn, đó là chúng ta hoàn toàn có thể giao dịch scalping. Đấy, không chỉ là giao dịch swing trading hay là position trading thì chúng ta mới có thể dùng khi chúng ta ít thời gian được. Chúng ta hoàn toàn có thể giao dịch scalping khi chúng ta ít thời gian. Đó, thì vấn đề ở đây đó là cái cách mà chúng ta tiếp cận đến scalping nó như thế nào thôi. Các bạn biết là cái thị trường Forex này thì cái thời điểm mà thị trường nó biến động nhiều nhất đó là phiên Âu và phiên Mỹ. Và cái thời điểm chồng nhau giữa phiên Âu và phiên Mỹ đó là khoảng từ 19 giờ tối cho đến 23 giờ đó. Đấy, thì cái khoảng đó là cái khoảng mà thị trường nó biến động rất là mạnh. Cho nên các bạn hoàn toàn có thể chỉ cần giao dịch trong cái khoảng thời gian này. Đó, và trong cái khoảng thời gian này khi mà thị trường nó biến động rất là mạnh và chúng ta tìm kiếm được những cái cơ hội để có thể vào lệnh scalping thì chúng ta giao dịch scalping, giao dịch nhanh, lướt sóng, sau đó thì chúng ta sẽ chốt lệnh luôn. Và những cái hôm nào thực sự là thị trường nó đẹp thì chúng ta mới giao dịch. Thế còn có những cái hôm mà thị trường nó không đẹp thì chúng ta không giao dịch. Đấy, thì các bạn lưu ý là như vậy nha. Không phải hôm nào chúng ta cũng cần có những cái lệnh giao dịch, mà chúng ta sẽ chỉ giao dịch những cái hôm mà thị trường nó đẹp mà thôi. Và cái khoảng thời gian để chúng ta quan sát thị trường ấy thì chúng ta cũng sẽ chỉ đánh giá vào cái khoảng thời gian buổi tối. Cái khoảng thời gian đó nó có cái vị trí giá đẹp mới vào lệnh, còn không thì chúng ta cũng sẽ không vào lệnh. Nói thêm một chút nữa, đó là một trong những cái điều cũng rất là quan trọng khi chúng ta là những người không có nhiều thời gian, đó là chúng ta hãy tập trung vào một số những cái sản phẩm cụ thể thôi. Ví dụ cá nhân tôi thì tôi tập trung chuyên vào cái sản phẩm vàng. Đấy, và tôi chỉ giao dịch vàng thôi, nhưng mà tôi vẫn đảm bảo được cái lợi nhuận cho bản thân mình. Trong trường hợp các bạn không có nhiều thời gian mà các bạn lại quá ôm đồm giao dịch nhiều những cái sản phẩm khác nhau, và các bạn biết là cái thị trường này mọi thứ nó đều tuân theo xác suất. Các bạn càng giao dịch nhiều sản phẩm và những cái sản phẩm đó các bạn đều có một cái xác suất thua lỗ là như nhau, hay là một cái xác suất thắng là như nhau. Cho nên khi mà chúng ta càng quan tâm đến nhiều sản phẩm, chúng ta không thực sự hiểu rõ những cái sản phẩm đó, thì những cái sản phẩm mà chúng ta không hiểu rõ, cái độ nguy hiểm nó lại càng cao. Do vậy là cái rủi ro tài khoản của chúng ta nó cũng sẽ càng cao. Và đương nhiên khi giao dịch nhưng mà không có nhiều thời gian để theo dõi liên tục thì chúng ta cũng phải có một cái cơ chế để quản lý rủi ro thực sự là tốt. Để thực hiện các cái lệnh giao dịch ấy, thì các bạn hoàn toàn có thể đặt các cái lệnh chờ, sell limit, buy limit, sell stop hoặc là buy stop. Nhưng ở đó thì các bạn cần phải xác định cái tỷ lệ risk reward tối thiểu là 1-2, và nó càng lớn thì càng tốt. Luôn luôn đặt stop loss cho các cái lệnh giao dịch. Và rủi ro trong một lệnh giao dịch ấy thì các bạn cũng để vừa phải thôi, có thể là 1 cho đến 2% tài khoản. Chứ nếu như mà chúng ta để quá nhiều rủi ro cho một lệnh
thì nó sẽ rất là nguy hiểm. Chúng ta không có nhiều những cái cơ hội để làm lại. Khi mà chúng ta để một cái lệnh có rủi ro thấp thì thua lỗ cái lệnh đó, chúng ta sẽ còn vốn để chúng ta giao dịch những cái lệnh khác. Không giao dịch những cái khối lượng quá lớn và sử dụng cái đòn bẩy vừa phải. Bạn có thể sử dụng trailing stop nếu có thể. Nhưng thực ra cái trailing stop này ấy, thì các bạn cũng hoàn toàn có thể trailing stop bằng tay chứ không phải là trailing stop tự động. Trailing stop bằng tay có nghĩa là gì? Ví dụ các bạn thực hiện một cái lệnh mua tại cái vị trí này và giá nó đi lên. Nó tạo thành một cái vị trí đỉnh mới cao hơn cái đỉnh trước đó. Thì các bạn hoàn toàn có thể dịch stop loss đang từ cái vị trí này chẳng hạn. Các bạn dịch lên cái vị trí này. Nó sẽ trên cái nơi mà các bạn đã thực hiện cái lệnh mua. Do vậy nếu như thị trường nó có quay lại thì cái lệnh của các bạn nó cũng sẽ dương được một đoạn như thế này và các bạn vẫn có lãi. Thế thì khi mà các bạn dịch stop loss như thế rồi thì các bạn đóng máy đi nơi khác hoặc là làm những cái việc khác thì các bạn vẫn thấy yên tâm hơn rất là nhiều. Đấy, và ở đây thì khi các bạn dịch như này, các bạn vẫn để giá nó chạy thì giá nó đã chạy lên những cái khoảng rất là đẹp như thế này và chúng ta đã có một cái khoảng lời với cái tỷ lệ GC rất là lớn. Thì đây chính là cái cách trailing stop bằng tay đấy ạ. Thế còn nếu như các bạn thực hiện trailing stop tự động thì khi mà giá nó dịch chuyển lên thì cái vị trí stop loss nó sẽ tự động chạy theo và nó sẽ cách giá một cái khoảng. Đấy, và đôi khi trailing stop tự động thì nó cũng không tối ưu bằng cái việc chúng ta trailing stop bằng tay đâu ạ. Trước khi kết thúc video thì tôi cũng muốn gửi thêm cho các bạn một số những cái lời khuyên như này. Bạn là những người bận rộn thì bạn có thể kiểm tra thị trường 1 cho đến 2 lần trong ngày. Có thể là kiểm tra trước khi đi làm hoặc là buổi tối trước khi đi ngủ. Và phần trên cũng đã nói rồi, giao dịch tối đa 1 cho đến 2 cặp tiền để tránh phân tán. Các bạn cũng nên ghi lại cái nhật ký giao dịch trong cái quá trình mà các bạn thực hiện các cái lệnh, kể cả những cái lệnh đó nó có là những cái lệnh thua lỗ hay là những cái lệnh thắng thì các bạn cũng đều ghi lại. Và khi các bạn ghi lại như thế rồi thì sau một cái khoảng thời gian nhất định các bạn mới có được cái sự đánh giá rằng cái phương pháp mà các bạn đang giao dịch nó có thực sự là phù hợp hay không, nó có cần cải tiến những cái gì hay không. Và càng ngày thì chúng ta sẽ càng có được một cái phương pháp tối ưu với cái tỷ lệ thắng ngày càng cao lên. Thì trên đây là toàn bộ những cái nội dung liên quan đến cái bí quyết giao dịch cho người bận rộn trên sàn IC Market mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong cái quá trình giao dịch, nếu như có gì thắc mắc thì các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những cái thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.